Xin chào mọi người. Ngày hôm nay em Hải trở lại. Em Hải sẽ làm một ngôi nhà chính. Nó có phần đặc biệt trong một cái dự án riêng của em Hải nha mọi người. Thì cái dự án đó chính là em sẽ tự build, tự làm một cái lồng mica cho chính em sử dụng luôn. Sau khi em làm xong thì em sẽ mua mấy bé hamster và nuôi trong cái lồng này luôn nha mọi người. Ngày hôm nay em sẽ làm ngôi nhà chính trước nha mọi người. Rồi, xin mời mọi người đồng hành cùng em nhé. Rồi, bắt đầu làm thôi mọi người ơi.
Và đây mọi người ơi, ngôi nhà đặc biệt sau khi em hoàn thành mọi người, thì em làm theo cái ý tưởng gọi là hơi hoàng gia một chút xíu, hơi cổ điển một chút xíu đó. Thì mọi người cũng thông cảm dùm em, tại vì là cái ngôi nhà này, cái kết cấu của nó thì nó cũng khá là phức tạp mọi người, nên là phải mất rất nhiều thời gian và rất nhiều ngày để hoàn thành được ngôi nhà này. Nên nhiều khi em quay ấy, thì thực sự ra là em cũng không thể nào quay hết được, tại vì cái điện thoại nó cũng không đáp ứng được hết đó mọi người. Đang quay kiểu như là nó hết pin ấy, thì em phải mang đi sạc, mà sạc thì em để cho sạc và em tiếp tục công việc thôi, chứ em cũng không thể nào mà chờ đợi đầy pin để mà quay tiếp được mọi người. Đó thì mọi người cũng thông cảm giùm em nha mọi người. Đó, đây là toàn bộ cái ngôi nhà đặc biệt trong cái dự án em build cái lồng mica. Đó, trước và sau mọi người, trước và sau. Đó thì em có đi cái dây đèn, em đi dây đèn led mọi người. Thì tại vì là em làm cái tầng á, cái tầng để mà lên á, thì em làm bằng cái sàn, bằng cái mica trong mọi người. Thì mục đích của em là để lấy ánh sáng từ trên cao xuống thấp xuống. Đó thì nó sẽ đẹp ngôi nhà hơn. Với cái thứ hai là để cho mấy bé hamster không phá được mọi người nhé. Đó, đây là cái kết cấu đằng sau mọi người. Rồi, và tới đây thì chắc có lẽ là video của em thì cũng khá là dài rồi. Thì em xin kết thúc video phần 1 tại đây nha mọi người. Thì ở phần 2 thì em sẽ là set up gọi là cái khuôn viên trong cái lồng mica mọi người. Thì em sẽ lên vlog phần 2 sau nhé mọi người. Cảm ơn mọi người đã quan tâm và theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.